Bây giờ con mình như thế nào nhỉ?
Được rồi, chắc là bằng này thôi. Nóng quá, nhiều tí đã. Trời nắng quá. Mà mình sẽ đào luống này để mình còn được trồng rau rồi mang đi bán. Chỗ này chắc là cũng làm được 2 luống to lắm đấy. Chả biết là bây giờ con mình như thế nào rồi. Cũng khá lâu rồi mình chưa đi thăm con rồi. Thế là ngày mai mình sẽ dành một ngày để đi thăm con nữa.
Cái cô mình cũng đã làm xong rồi. Bây giờ mình sẽ đi lấy nước đến tưới rồi mình trồng rau đấy.
Cái này mình làm cũng khá lâu rồi. Bây giờ mình sẽ đi mua mấy con bì về để trong này. Cái cỏ này thì mình để đây cho chúng nó ăn thôi. Vốn nước của mình cũng đầy rồi, chỗ này cũng rộng rãi, thoải mái cho chúng nó ở được. Nó xinh quá nhỉ. Nó cũng cầm nhiều một con đấy. Nào, ta để cái này đi với mẹ nha. Ở đây cũng có rau nữa. Mẹ ăn vào đây đi nha. Chúng mày tao cùng tắm nha bây giờ. Đã làm cái nước mì rồi. Mình sẽ đi lấy một ít thức ăn để cho mấy con gì mình ăn đấy, chắc chúng nó đói lắm rồi.
này chúng mày ăn đi nhé. Ăn đi cho có.